Hello các bạn, đến với chuỗi video hướng dẫn đầu tư crypto từ A đến Z cho người mới bắt đầu của CryptoGo. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu Smart Contract, hay còn gọi là hợp đồng thông minh là gì, tính ứng dụng và tiềm năng nó mang lại cho thế giới như thế nào. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu hợp đồng thông minh xuất hiện như thế nào. Các bạn có bao giờ tự hỏi tại sao lại có Ethereum khi mà chúng ta đã có Bitcoin? Là bởi vì hiện nay, blockchain được coi là một công nghệ rất tiên tiến và chúng ta vẫn chưa khai thác hết tiềm năng to lớn của nó. Bitcoin chỉ đang khai thác một phần nhỏ của blockchain, đó là phương thức chuyển tiền peer-to-peer. Bên cạnh đó, Ethereum là nền tảng dựa trên cơ sở blockchain và được dùng để phát triển các ứng dụng phân quyền. Quan trọng hơn là nó mang nhiều tính năng vượt trội hơn so với Bitcoin. Một trong những điều tuyệt vời của blockchain là chúng ta không cần trả phí, hay nói cách khác là không cần đến sự hiện diện của bên thứ ba làm trung gian. Để tiết kiệm thời gian và tránh những rắc rối, mặc dù blockchain vẫn còn những nhược điểm, nhưng rõ ràng đây là hệ thống được đánh giá là nhanh, rẻ và an toàn hơn so với những phương pháp giao dịch truyền thống. Hiện nay thì ngay cả các ngân hàng và chính phủ cũng đang hướng đến việc áp dụng công nghệ blockchain. Điển hình, vào ngày 7 tháng 9 vừa rồi, El Salvador là quốc gia đầu tiên chấp nhận thanh toán và công nhận Bitcoin là đồng tiền quốc gia. Cũng có rất nhiều ngân hàng như JP Morgan, American Standard, Visa, PayPal và nhiều tập đoàn ngân hàng và các công ty thương mại lớn khác đều đang nghiên cứu và chấp nhận Bitcoin làm hình thức thanh toán. Trước đó, vào năm 1994, Nick Szabo, một học giả ngành luật, đồng thời là một người tham gia vào thế giới tiền mã hóa, nhận ra rằng chúng ta có thể dùng sổ cái phân quyền cho hợp đồng thông minh. Khi ở định dạng này, chúng ta có thể chuyển đổi hợp đồng sang mã code của máy tính và có thể lưu trữ, sao chép bằng máy tính đang chạy trên blockchain, hay còn được gọi là hợp đồng thông minh. Hợp đồng thông minh giúp các bạn chuyển tiền, cổ phiếu hay bất cứ thứ gì có giá trị một cách minh bạch, đồng thời tránh sự có mặt và tham gia của bên thứ ba nào đó, loại bỏ hoàn toàn khâu trung gian này, và từ đó việc tự động hóa và cực kỳ minh bạch. Cách dễ hiểu nhất để miêu tả nó là các bạn hãy tưởng tượng nó như một cái máy bán nước tự động. Các bạn chỉ cần trả một số tiền nhất định để lấy chai nước chẳng hạn. Hơn nữa, những hợp đồng thông minh không chỉ xác minh những quy định, điều khoản ràng buộc giống như hợp đồng truyền thống, mà nó còn tự động thực thi những điều trên mà không cần trung gian. Ví dụ, trong thực tế khi bên A và bên B ký hợp đồng với nhau để thực hiện một thỏa thuận gì đó, thì khi đó chính pháp luật và chính quyền chính là cái bên trung gian đứng giữa để thực hiện hợp đồng này khi xảy ra tranh chấp hay khiếu kiện. Tuy nhiên, trong quá trình kiện tụng, nếu bên ông A đút lót cho bên chính quyền thì rất có thể bên ông A được thiên vị hơn rất nhiều so với bên ông B. Do đó, điều này dẫn đến thiếu tính công bằng và minh bạch. Trong trường hợp của Smart Contract thì quá trình đó sẽ được tự động hóa, công khai và minh bạch, và không bên nào có thể thay đổi được nó. Tóm lại, hợp đồng thông minh được sinh ra để quản lý các tài sản mã hóa trên blockchain, để tuân theo các quy luật của nó, tự động thực thi khi thỏa mãn các điều kiện và loại bỏ các bên trung gian. Toàn bộ điều này diễn ra nhờ một đoạn code được gán vào máy trước khi thực hiện. Nếu money receive, so the button press Z, thì release. Đoạn code đơn giản này hoạt động như một loại hợp đồng tự động. Nó quy ước các điều khoản và tự động thực thi các điều khoản đó. Một ví dụ khác, khi A thuê một căn hộ, A có thể trả tiền thuê nhà cho B bằng tiền mã hóa thông qua blockchain, và hóa đơn biên nhận sẽ được đưa vào hợp đồng thông minh này để xử lý và lưu trữ. B deal với A rằng sẽ đưa A code để mở cửa nhà vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm sau. Nếu A không nhận được mã code như đã hứa, hệ thống blockchain hay hợp đồng thông minh này sẽ tự động trả tiền lại cho A vì B đã không thực hiện được giao kèo giữa hai bên. Hoặc nếu B gửi cái mã code cho A trước 8 giờ sáng ngày mai, có nghĩa là trước kỳ hạn, thì hệ thống hợp đồng thông minh này sẽ giữ lại tiền và mã code cho đến đúng kỳ hạn, tức là đến đúng 8 giờ sáng ngày mai, thì hệ thống tự động sẽ gửi mã code cho A và gửi tiền cho B. Đối với hợp đồng thông minh, mọi thứ đều được thực hiện tự động, công khai, minh bạch và rõ ràng. Chúng ta có thể hiểu đơn giản hợp đồng thông minh sẽ hoạt động dựa trên nền tảng blockchain và được giám sát bởi hàng trăm, hàng triệu những máy tính trong cái mạng lưới này ở trên khắp thế giới. Vì vậy, sẽ không thể xảy ra lỗi trong việc giao nhận và không ai có thể đơn phương can thiệp nhằm sửa đổi hay xóa bỏ hợp đồng này. Điều đó là không thể. Bên cạnh đó, bạn có thể áp dụng hợp đồng thông minh cho tất cả các tình huống từ dịch vụ tài chính, bảo hiểm, hợp đồng cho đến luật pháp, hoặc các thỏa thuận gây quỹ đám đông, hay có thể ứng dụng vào cả bầu cử, quản lý KPI của dự án. Bên cạnh đó, các lĩnh vực trong đời sống như cung ứng máy móc, bất động sản, dịch vụ y tế, giáo dục. Nếu Smart Contract được ứng dụng vào thực tế thì sẽ không có gian lận, không có tham nhũng, đút lót. Mọi thứ đều được thực hiện tự động, cực kỳ công bằng, công khai và minh bạch. Hợp đồng thông minh mang lại rất nhiều lợi ích.
Đầu tiên là tự động hóa. Bạn chính là người tạo ra hợp đồng, không cần phải qua các trung gian như trước đây, gồm môi giới, luật sư. Như vậy, các nguy cơ đến từ bên thứ ba cũng sẽ được xóa bỏ bằng quá trình được thực hiện tự động hóa trên mạng lưới blockchain smart contract. Thứ hai là sự uy tín. Các tài liệu hay tài sản của bạn sẽ được mã hóa trên sổ cái chung, nên không thể bị thất lạc, không thể bị sửa đổi hay là xóa đi. Thứ ba là sự an toàn. Hợp đồng thông minh sẽ giữ an toàn cho tài liệu, tài sản của bạn, và không một hacker nào có thể đe dọa truy cập, sửa đổi hay là làm giả những dữ liệu ở trên mạng lưới blockchain. Trong thực tế, nhiều trường hợp bạn gửi tiền vào trong ngân hàng sẽ bị mất hoặc là thất lạc mà không biết được nguyên nhân. Còn với blockchain và smart contract thì tất cả số tiền đó đều được an toàn, mọi giao dịch đều được minh bạch và công khai. Một lợi ích nữa đó là tốc độ. Smart contract sử dụng code phần mềm để tự động hóa các test, giúp tiết kiệm thời gian cho những công việc không cần thiết. Đi liền với đó là lợi ích về tiết kiệm. Nhờ xóa bỏ những khâu trung gian như là tiền môi giới, tiền luật sư, chi phí kiện cáo, các chi phí đó đều được xóa bỏ khi chúng ta sử dụng smart contract. Cuối cùng là tính chính xác. Các hợp đồng tự động không chỉ nhanh, rẻ hơn mà còn tránh được các lỗi thường gặp trên giấy tờ thông thường. Nên từ đó có thể thấy hợp đồng thông minh có rất nhiều các lợi ích. Tuy vậy, để ứng dụng vào thực tế thì còn rất nhiều rào cản, như là các cơ quan chính phủ có đồng ý để hợp pháp hóa những hợp đồng như vậy, cũng như rào cản pháp lý và thuế. Rất nhiều vấn đề cần được giải quyết và các chuyên gia đang cố gắng tìm cách để giải quyết những vấn đề này. Hiện nay, hợp đồng thông minh được ứng dụng nhiều nhất đối với crypto trong việc phát hành các đồng coin ra công chúng, như các hình thức gọi vốn từ cộng đồng trên toàn thế giới, ICO, IEO. Bạn cảm thấy thế nào về video này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình vào phần bình luận bên dưới nhé. Nếu bạn thích video này, hãy ấn like và theo dõi kênh của CryptoGo để có thể theo dõi nhiều hơn video đến từ chúng tôi, hoặc có thể truy cập vào cộng đồng CryptoGo trên các cổng mạng xã hội khác, có đính kèm link ở bên dưới phần mô tả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ.